tiền baขึ้น thôi ra coi người ta gọi lại tục trở ra bảy trăm đã hay tin vợ thôi gì mất bố cút của bố gì đây rồi đây rồi còn không có nào không trang họ tên cũng đi đo nó cho tí về đây thôi đâu mà mình con tụt rồi đi được rồi mới ơi xí bông prok anh ra về phụ như ấy đấy cùn không gì tao ngáo tao mất ở những người phụ nghe cái gì cứ cô tao một đôi đi từ cái nuôi bờ vây luôn tira sulit aneh cak sulit min sulit nek cak mungkin ini nang pencak ini cak nak dinha anak punya dinha pencak wajud về chút nữa muốn bener.
tôi nó như thế ôi kho đây trong nó cái kia trên kiểu đó có tên đấy sát này luôn cổ bạn nên thì rất là tập bị ơi đúng rồi nó để mình nào tận đâu hay vậy